Tôi nói sẽ ly hôn với cô ấy. Tôi bảo sẽ cho cô ấy một căn nhà 130 mét vuông. Cô ấy không chịu, còn đòi chiếc xe của tôi và thêm 50 vạn. Anh tự nguyện đưa ra sao? Nếu tôi không nói, anh có đưa không? Không phải cô Dương trước đây cũng đồng ý ly hôn, đúng không? Đúng vậy, chỉ là chưa thỏa thuận được thôi. Đúng, căn nhà 130 mét vuông. Đúng, còn gì nữa không? Còn 60 vạn. 6, không phải 50 vạn sao? 60 vạn, thêm 10 vạn là tiền sính lễ trước đây. Tiền sính lễ từ 3 năm trước. Đúng, và một chiếc xe. Đúng, nếu đáp ứng 3 điều kiện này thì có thể ly hôn. Đúng, cặp vợ chồng này kết hôn được 3 năm và đã sinh một đứa con đáng yêu. Tuy nhiên, hành vi bất hiếu của người vợ với mẹ chồng khiến người chồng này sinh ý định chấm dứt hôn nhân. Người vợ rất không muốn ly hôn nên đã đưa ra những điều kiện cao ngất. Vì thế, người chồng càng thêm căm ghét vợ mình. Vậy rốt cuộc người vợ đã làm gì khiến người chồng cảm thấy vợ mình bất hiếu, thậm chí phải ly hôn để giải quyết? Vấn đề chính là phải có hiểu với bố mẹ. Tôi nghĩ, với người tôi yêu, hiếu thảo phải được đặt lên hàng đầu. Mẹ tôi đã như vậy rồi. Cô làm gì? Tôi làm gì? Anh nói tôi làm gì? Từ đầu anh đã nói tôi bất hiếu. Khi mẹ anh bị bệnh, khi mẹ tôi bị bệnh, tôi không đến sao? Tôi chạy khắp nơi tìm bác sĩ. Mẹ anh lúc đó thế nào? Anh kể cho chúng tôi nghe. Mẹ tôi lúc đó, năm ngoái, tháng 6 năm ngoái, được chẩn đoán mắc ung thư cổ tử cung. Rồi sao nữa? Rồi gần đây, bà ấy qua đời. Nhưng trong khoảng thời gian đó, tôi chạy ngược chạy xuôi. Cô làm gì? Cô đã làm gì? Anh đừng hét được không? Đó là mẹ tôi, không phải mẹ cô sao? Chúng ta có con. Con thì không cần chăm sóc à? Mẹ là mẹ, còn con thì không phải con sao? Sự ra đi của mẹ đã gây ra vết thương lớn trong lòng người chồng. Trong suy nghĩ của anh, nếu vợ anh hiếu thảo hơn với mẹ, có lẽ mẹ đã ra đi thanh thản. Nhưng theo anh, người vợ hoàn toàn không có dáng vẻ của một người con dâu. Nghe những lời của chồng, người vợ rất khẳng định mình đã làm tròn bổn phận con dâu, không thẹn với lương tâm. Cảm thấy chồng đang vu oan cho mình. Cả hai bên đều khăng khăng giữ ý kiến của mình. Rốt cuộc là như thế nào đây? Cả hai bên đều cho rằng mình mới là người đúng. Rốt cuộc ai nói thật, ai nói dối? Có phải người vợ thực sự không chăm sóc tốt cho mẹ chồng? Hay người chồng đang vu khống? Vậy rốt cuộc người vợ đã làm gì khiến người chồng bất mãn đến vậy? Không chu đáo hay sao? Cô ấy chẳng đến bao giờ. Gì mà chẳng đến bao giờ? Tôi ngày nào cũng vậy, ban ngày đi làm, tan làm là lập tức chạy đến bệnh viện. Cô ấy đâu? Tôi chẳng thấy cô ấy lần nào. Cô Dương, cô có việc làm không? Tôi có. Cô làm gì? Tôi ở nhà, làm một số việc như may vá quần áo. Cô ấy không có việc làm. Tự nói đi. Cô ở nhà làm gì? Tôi ở nhà làm gì? Khi anh bận, chẳng phải tôi là người chăm sóc mẹ anh sao? Tôi thức trắng đêm ở đó chăm bà. Mùa hè nóng bức, chẳng phải tôi lau người cho bà sao? Cô chăm sóc được gì? Sao tôi không chăm sóc? Tôi ban ngày đi làm, tôi đến chỗ mẹ. Tôi thấy cô bao giờ chưa? Anh thật buồn cười. Tôi thấy anh buồn cười đến cực điểm. Ban ngày cô ở đâu? Ban ngày tôi ở đó. Chẳng lẽ mẹ không nói với con trai rằng ban ngày con dâu này chăm sóc bà sao? Thế chắc chắn mẹ chồng cô không thích cô. Rất không thích tôi. Thật sự không thích. Đúng, người vợ giải thích rằng mẹ chồng thực sự không thích cô con dâu này. Vì nhà mẹ chồng có điều kiện kinh tế rất tốt, luôn muốn tìm một cô gái môn đăng hộ đối làm con dâu. Còn cô, một cô gái bình thường, luôn không lọt vào mắt mẹ chồng. Nhưng cô và chồng đã yêu nhau 2 năm và đã mang thai. Mẹ chồng đành bất đắc dĩ chấp nhận cô con dâu này. Giờ cô đã về làm dâu, con cũng đã sinh ra. Dù sao cũng là một gia đình. Vậy tại sao mẹ chồng vẫn cứ nhắm vào cô? Vậy rốt cuộc mẹ chồng không hài lòng về điểm nào của cô? Khi anh bận, chẳng phải tôi là người chăm sóc mẹ anh sao? Tôi thức trắng đêm ở đó chăm bà. Mùa hè nóng bức, chẳng phải tôi lau người cho bà sao? Cô chăm sóc được gì? Sao tôi không chăm sóc? Tôi ban ngày đi làm, tôi đến chỗ mẹ. Tôi thấy cô bao giờ chưa?
Anh thật buồn cười. Tôi thấy anh buồn cười đến cực điểm. Chưa từng nói tôi một lời tốt đẹp. Làm gì cũng sai. Khi cô chăm sóc bà phản ứng thế nào? Bà không muốn sao? Đã kết hôn rồi, đã là con dâu rồi. Dù sao bà cũng chẳng bao giờ cho tôi sắc mặt tốt. Điều này khó hiểu thật. Như anh Vương Bằng nói, không nói với con trai, bà phải nói một câu, hôm nay ai đến chứ? Đúng không? Thế cô cũng vậy. Cô. Bà không nói, bà thật không nói, hay anh không thừa nhận? Bà không thể không nói với anh chứ. Bấy lâu nay rồi. Nghi vấn của cố vấn tình cảm chính là nguồn gốc mâu thuẫn của gia đình này. Người chồng cũng thẳng thắn thừa nhận, trong nhà luôn tồn tại mâu thuẫn mẹ chồng đến nàng dâu. Mẹ muốn tìm một cô gái môn đăng hộ đối làm con dâu, chẳng thèm để mắt đến cô gái quê này. Nhưng người chồng rất yêu vợ, bất chấp sự phản đối của gia đình, cùng vợ có con trước, rồi cưới vợ về nhà. Giờ đã kết hôn, cũng có con rồi. Người chồng cho rằng hai người phụ nữ này nên tập trung vào đứa con. Mâu thuẫn mẹ chồng và nàng dâu cũng nên được hóa giải. Nhưng thực tế, mẹ chồng vẫn không cho con dâu sắc mặt tốt. Khi ở nhà anh, tôi cũng muốn làm một người con dâu tốt. Vì dù sao nhà họ cũng giàu có địa vị. Ban đầu họ cũng không đồng ý cho hai chúng tôi ở bên nhau. Sau đó tôi nghĩ mình phải làm việc trước. Ở nhà, tôi cũng nấu cơm, chạy trước chạy sau. Rồi hôm đó tôi nghe được mẹ anh nói tôi, bảo tôi lười biếng ham ăn, tiêu tiền nhiều, tiêu tiền như điên. Ở nhà cũng không tôn trọng họ. Tôi thấy mình bị oan. Nếu tôi thật sự làm những việc đó, tôi nhận, nhưng tôi không làm. Bà vu oan tôi không chịu được. Nhà mẹ chồng rất giàu có thể chi một khoản tiền lớn cho người chồng vừa tốt nghiệp để khởi nghiệp, chẳng quan tâm đến lỗ lãi. Nhưng đối với con dâu thì trăm ngàn khinh bỉ, thậm chí không muốn thuê người giúp việc chăm sóc con dâu đang mang thai. Hơn nữa, dù con dâu mang thai, vẫn phải chăm sóc mẹ chồng, hay có chỗ nào chăm sóc không chu đáo, mẹ chồng liền đi nói xấu con dâu, chỉ trích con dâu lười biếng, tham tài sản nhà họ. Hành vi này khiến người vợ vô cùng bất mãn. Nhưng trước những lời phàn nàn của vợ, người chồng lại tức giận. Vì mẹ đã qua đời, anh cảm thấy vợ không nên lúc này còn trách móc mẹ mình. Sao có người con dâu bất hiếu thế chứ? Hồi cô ấy ở nhà, mẹ tôi chẳng phải chăm sóc cô sao? Có việc gì có thể không để cô làm, mà để cô làm chưa? Tôi nói muốn đến trung tâm ở cứ, anh cứ bắt tôi ở nhà. Trung tâm ở cứ, chỗ đó cô chắc chắn là tốt sao? Mẹ tôi chẳng phải muốn tốt cho cô sao? Trung tâm ở cứ có bữa ăn chuyên biệt. Ý là cơm mẹ tôi nấu không ngon sao? Có phải ý này không? Có phải ý này không? Tôi không nói thế. Bữa ăn ở trung tâm ngon, còn cơm mẹ tôi nấu thì không ngon, đúng không? Tôi không muốn mẹ anh phải vất vả như thế sao? Những lời người vợ nói, trong mắt người chồng là đang phàn nàn về mẹ mình. Nhà mình không thiếu tiền. Mẹ chắc chắn không phải vì muốn tiết kiệm, mà là muốn đích thân chăm sóc con dâu. Dù sao người ngoài chắc chắn không chu đáo bằng người nhà, nên người vợ không còn cách nào, đành phải ở nhà dưỡng thai. Nhưng từ cảm xúc của người vợ dễ thấy rằng, dưới sự chăm sóc của mẹ chồng, cô ấy sống rất khó khăn. Người lớn tuổi nào khi con dâu ở cứ mà không muốn đích thân chăm sóc, đúng không? Cô đến đó, có ai chăm sóc cô không? Những người làm vì tiền có chăm sóc cô tốt không? Tôi cảm nhận được sự ấm áp sao? Mẹ anh nhìn tôi thế nào? Tiểu Dương, từ khi chúng ta ở bên nhau, bà chưa từng nhìn tôi tử tế. Cô nói bà chưa từng nhìn cô tử tế. Vậy hai người, khi đứa con ra đời, mẹ chồng chuyển trọng tâm sang đứa cháu. Nhưng sự bất mãn với con dâu vẫn không tan biến. Về vấn đề giáo dục con, mẹ chồng cực kỳ không hài lòng với cách dạy con của con dâu. Trong lúc mẹ chồng và con dâu tranh cãi, một sự cố đã xảy ra. Mẹ chồng ngã bệnh, nên việc chăm sóc con cái đành giao cho con dâu, dẫn đến việc cô ấy không còn thời gian chăm sóc mẹ chồng. Hành động này khiến người chồng vô cùng tức giận. Anh cho rằng vợ mình đang hả hê trước nỗi đau của người khác, cố ý không muốn chăm sóc mẹ mình. Khi mẹ qua đời, sự bất mãn của người chồng với vợ bùng nổ hoàn toàn. Còn về hành vi của người chồng, người vợ cũng rất tức giận. Cô ấy chỉ trích chồng mới là người bất hiếu. Vậy thì, người chồng đã làm gì khiến người vợ có cái nhìn như vậy? Tôi nghĩ con người phải đối xử công bằng với nhau chứ.
Tôi đối với mẹ anh, tôi đã làm hết lòng rồi. Còn anh đối với mẹ tôi thế nào? Cô dám đối xử tệ với mẹ tôi. Thấy chưa? Cô thôi, cô xem anh ta kìa. Anh ta cả dịp Tết cũng không dẫn tôi về thăm nhà mẹ tôi. Quà cáp cũng chẳng mang theo, chưa từng đi. Lần đầu tôi đến nhà cô, mẹ cô đối với tôi thế nào? Mẹ tôi chẳng phải cơm ngon rượu ngọt tiếp đái anh sao? Anh nói mẹ tôi có ý gì? Tôi nói mẹ cô có ý gì? Tôi đến nhà cô, mẹ cô còn nói tôi này nọ, bảo tôi không giúp gì. Mẹ tôi chỉ là hay nói nhiều thôi. Cô thôi, tôi nói với cô, anh ta đến nhà tôi, mẹ tôi nấu cơm, anh ta chẳng thèm phụ giúp, cũng không bưng món lên. Mẹ cô thấy một người con rể như vậy có vui không? Mẹ tôi vui, mẹ tôi thích anh ấy. Mẹ tôi chỉ là, thậm chí mẹ vợ cũng thích anh ấy. Bố mẹ của người vợ khi gặp chàng trai vừa đẹp trai vừa giàu có này, thật lòng rất yêu quý. Ở ngoài, họ thường khoe về vẻ đẹp và sự xuất sắc của con rể. Ở nhà, họ còn yêu thương anh như con ruột. Tuy nhiên, số lần hai người về thăm nhà sau kết hôn rất ít ỏi. Mỗi lần biết họ sắp về, bố mẹ vợ đều chuẩn bị bữa ăn thịnh soạn để tiếp đãi. Yêu thương hai đứa con này hết mực. Nhưng với những hành động của bố mẹ vợ, người chồng lại chẳng để tâm, thậm chí còn nhìn họ với thái độ khinh miệt, như thể họ là những người quê mùa. Điều này khiến người vợ rất tức giận. Nhà tôi chẳng ai dám sai bảo anh ấy làm việc. Vậy anh ấy nghĩ sao? Anh ấy chẳng bao giờ cho bố mẹ tôi sắc mặt tốt. Nhà tôi đâu phải là người làm công. Tôi lấy anh. Chúng tôi đến nhà anh làm người giúp việc sao? Cô đến nhà tôi là người giúp việc à? Cô là người giúp việc sao? Vậy anh đối xử với bố mẹ tôi thế nào? Anh đến nhà tôi mấy lần? Tôi đến trên đầu ngón tay còn được. Tôi nói cô nghe, cô đối xử với bố mẹ tôi thế nào, tôi cũng đối xử với bố mẹ cô như vậy. Anh xem, cô có từng nghĩ đến việc đón bố mẹ vợ đến Trịnh Châu không? Bố mẹ tôi, cả hai người, ở nhà cũng sống rất thoải mái. Cô là con một à? Tôi có một em gái và một em trai. Là con cái. Ai mà không muốn đưa bố mẹ đi hưởng phúc? Nghe câu hỏi của người dẫn chương trình, lòng người vợ trở nên nặng trĩu. Thật ra cô ấy rất rõ. Giờ đây trong gia đình này, cô không cãi nhau với chồng thì cũng mâu thuẫn với mẹ chồng. Chẳng thấy được chút hạnh phúc nào khi lấy chồng. Nếu bố mẹ đến thấy tình cảnh này, họ sẽ nghĩ gì? Hơn nữa, ở quê còn hai đứa em, bố mẹ ở quê chăm sóc cũng tiện hơn. Sau khi suy nghĩ kỹ, người vợ vẫn cảm thấy để bố mẹ ở quê là lựa chọn tốt nhất. Muốn đến thăm cũng được chứ, cũng muốn mà. Dịp Tết, mẹ tôi dĩ nhiên muốn đến thăm con trai. Nhưng anh ấy chẳng bao giờ cho mẹ tôi sắc mặt tốt. Nên tôi nghĩ tốt nhất là đừng để họ gặp nhau thường xuyên. Tại sao vậy, anh Vương? Mỗi lần tôi gặp mẹ cô, chẳng phải bà nói tôi này nọ sao? Bà nói anh cái gì? Bảo tôi lười, bảo tôi chẳng làm gì, bảo tôi cả ngày không lo làm ăn. Mẹ tôi chẳng phải coi anh như con ruột sao? Anh có phải cả ngày không lo làm ăn, cả ngày chơi game? Giờ đây hai người động tí là cãi nhau, và tất cả nguồn cơn đều liên quan đến mẹ chồng đã qua đời. Mâu thuẫn mẹ chồng và nàng dâu gây ra mối nguy lớn cho hôn nhân của họ. Mẹ chồng luôn muốn tìm một cô gái phù hợp cho con trai, chứ không phải cô gái quê mùa trước mắt này. Dù người con dâu này đã cố gắng rất nhiều để được cưới vào nhà, vẫn không thể giành được sự công nhận của mẹ chồng. Người vợ vốn nghĩ sau khi kết hôn, mọi chuyện sẽ ổn thỏa, nhưng không ngờ lại liên tục xung đột với mẹ chồng và chồng. Giờ đây, người vợ cảm thấy mọi thứ mình làm đều không thẹn với lòng. Cô ấy đã tận hết trách nhiệm của một người con dâu. Tuy nhiên, những lời của cố vấn tư vấn tình cảm tiếp theo đã chỉ ra mấu chốt của mọi vấn đề. Tôi nói cô nghe, đến hôm nay cô vẫn không hiểu mình sai ở đâu, đúng không? Tôi nói cô nghe, cả đời này trong gia đình này, tôi không biết các gia đình khác thế nào, nhưng cả đời cô trong gia đình này, dù mẹ chồng cô hôm nay còn sống, bà ấy cũng sẽ không làm hòa với cô, dù cô làm gì đi nữa. Cô có hiểu tại sao không? Tôi nói cô nghe, ngay từ đầu, khi bà ấy không đồng ý, bà ấy không muốn, thật ra hai người có rất nhiều thời gian để khiến mẹ chấp nhận. Như những nỗ lực mà cả hai đã nói, nếu cô chịu làm, cô có thể làm mềm lòng một người lớn tuổi.
Nhưng hai người không làm. Hai người chọn cách có con trước rồi cưới. Theo tôi, đó gọi là ép cưới. Loại ép cưới này, tôi chẳng quan tâm cô là sinh viên đại học gì. Trong mắt tôi, cô chọn dùng đứa con để giữ trái tim con trai tôi. Để bước vào nhà tôi, cô là một người phụ nữ thấp kém. Cô thật đáng khinh. Đại học học để làm gì? Chẳng biết tự trọng chút nào. Trong tình huống đó, cô bước vào nhà tôi, mà chồng cô còn dùng từ bất chấp dư luận. Có thể trên sân khấu hôm nay, mọi người sẽ thấy rất ấm áp, rất vì tình yêu này. Như thể đã hy sinh rất nhiều. Nhưng các bạn có biết trái tim một người mẹ không? Bất chấp dư luận là gì? Con trai tôi vốn rất hiếu thảo. Con trai tôi ngoan ngoãn, đáng yêu. Chỉ vì gặp một người mà con trai tôi gọi là cô gái đáng yêu, nó chống đối tôi, nói không với tôi, rồi bất chấp dư luận cưới cô ta về nhà. Đây là loại phụ nữ gì? Không phải hồ ly tinh thì là gì? Đây là khởi đầu. Nên ngay từ đầu hai người đã không tốt. Tiểu Dương. Lời của cố vấn tình cảm khiến cả hai bên bình tĩnh lại. Dù vấn đề môn đăng hộ đối là rào cản khó vượt qua giữa hai người, nhưng không phải không có cách giải quyết. Vì mẹ chồng đã đồng ý tổ chức hôn lễ cho hai người, cũng sẵn lòng chăm sóc cháu nhỏ, cho thấy trong lòng bà đã chấp nhận con dâu. Người con trai với vai trò trung gian nên phát huy vai trò hòa giải, thay vì để mâu thuẫn tiếp tục leo thang. Lúc này, trước lời của cố vấn, nếu bạn là người con dâu này, bạn sẽ làm gì? Hãy để lại quan điểm của bạn ở phần bình luận. Mình là Lạc Lạc, hẹn gặp lại mọi người kỳ sau.